chảy ra đấy này. Cho miếng ăn thử xem nào nó có ra cái gì không nào. Miếng chưa. Chấm nước mắm, chấm nước mắm. Con muốn ăn này. Thế sao lại ăn không rời như lần trước nhỉ? Ủa, cân miếng bé thôi, dài đấy. Như lần trước nhỉ?